Đúng, đúng. Những cái zone đấy ấy là thể hiện là cái lực mua lên nó đã nó đã mạnh hơn là phe sell rồi, là có nghĩa là rất nhiều thằng nó mua ở đấy, thì ở khu đấy nó sẽ thể hiện là cái lực mua lên rất là mạnh, và cái dấu nến thể hiện là cho sự corruption, không biết tiếng Việt. Just draw a circle these wicks because On the way. wicks stand out to me. There's To me, line lớn. collection Đấy, wicks. corruption Đấy. này. Correction of waste này. Không biết Cái tiếng Việt. khối lượng tham gia lớn này. And you can see some momentum coming in. Can see some momentum into the case. And as we can see, price reacts almost perfectly off this wick. So we drop down to the 15-minute chart. Just go and we'll study this price action. We'll see is price creates these highs and moves up, breaks that structure, breaks it slightly, but it. Thì anh nghĩ là nếu mà cái giá mà nó vượt qua những cái râu nến này nè, giống như giá đã clear hết toàn bộ. Nói chung là kia kìa, tại sao nó vào sell kìa? Tại sao cái lý do nó tại sao nó vào sell kìa? Dạ, nó kẻ như kia hả? Anh thấy không? Đâu? Đấy, lý do tại sao nó vào sell ở trên kia kìa? Là Nó kẻ đâu? Đấy, kẻ khúc đấy đấy. Kẻ khúc đấy đấy. À, kẻ nè. Đúng rồi, thì ấy này. Như này nó sell rồi. Nhưng mà thì sao? Như này nó sell rồi. Mà trên kia là nó đánh theo mitigation kìa. Là chắc cháu nó vào time frame nhỏ hơn, xong rồi là cũng có boss vùng rồi, là có mitigation thì nó cũng vào nó sell rồi. Ok. POI price taps into that POI and that runs up in price. And then if we just look at the substructure, see we're making a series of higher highs, higher lows. Price continues moving to the upside. We can see very clearly, just I hope that we can see very clearly, is that we have a block that has yet to be 15-minute. Everything up to this point is either efficient or mitigated, except for this area right here, as we can see. And if I just draw that over, see that this taps into it perfectly and then continues to move back up to the upside. And I don't necessarily trade the 15-minute order, discussed multiple commentaries, things like that, but it is something to be aware of, and it's also something to see here in 5 minutes as well. We do have like that, but Okay. Cái từ này nghĩa là gì? Commentary. Em cũng biết nghĩa là gì ta? Em cũng không hiểu tiếng Việt luôn. Là vì cái này phải dùng của Oxford mới giải thích được. Vậy ở bên Úc riết rồi mà. Người Úc cũng phải dùng từ điển mà anh. Như kiểu cái từ đó anh không hiểu sao. Commentary ấy, comment này. Comment ấy ở trên Facebook ấy. Biết rồi, là cái từ đằng sau hết cộng nghĩa là gì? Là số nhiều thôi. Là số nhiều. Comment này ở trên Facebook ấy, trên Instagram ấy. Anh tưởng cái từ khác. It's also something that we see here in 5 minutes. Well, we do have the imbalance here. I'm sure if we go down to the chart, let's see, going some sort of plot line. This gray line here, right here, and you can see we have imbalance. So this is all within those wicks. You can see we get more or less a tap in this area. You can see price is basically creating that bullish order. Just go back up and you can see that price. Ok, em hiểu rồi. Quay lại cái khúc kia. Ok, hiểu rồi.
tại sao mà nó lại phải trailing stop? Tại sao nó phải trailing stop? Anh quay lại khung lớn đi, tại sao nó phải trailing stop? Bởi vì ở cái khu mà nó chỉ ấy là rất là nhiều dâu nến, mà dâu nến đâm lên thì chứng tỏ là cái lực mua ở đấy là rất là mạnh, thì là nó chỉ khoanh tròn cái vùng dâu nhá, thì ở cái khung nhỏ ấy bình thường là nó sẽ không vào cái, nó sẽ không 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 vào bằng POI của thằng thằng Phantom, sẽ không vào POI của M15, nhưng mà nó đặc biệt phải chú tâm đến cái vùng dâu đấy, nó quanh tròn cái vùng dâu này. Ok, bây giờ nó sẽ vào trong vòng vào trong time frame nhỏ hơn. lúc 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 đầu là time frame 15 phút đúng không, thì nó sẽ vào time frame nhỏ hơn, nó quanh tròn cái vùng dâu ấy, và nó sẽ xem cái time frame nhỏ hơn ở trong đấy là cái gì, cái dâu đấy là cái gì. Thì trong cái time frame 5 phút thì là ở những cái dâu nến ấy thì là lại là order flow của time frame 5 phút, là có nghĩa là nó cứ mua lên đấy, cái order flow của tụi big boy nó cứ mua lên dần đấy, nó như này, nó mua lên, nó post xong nó lại mua lên tiếp, xong nó quay về, nó chạm vào cái POI của cái order flow của 5 phút, xong rồi nó lại boost lên và nó đẩy lên, thì ở đây nó có cái lực mua rất là mạnh, và ở đây là nó có cái imbalance của ở ngay bên dưới luôn, ngay bên dưới cái dấu luôn, thì nó có imbalance. Nếu mà con trend giảm này muốn đi xa hơn ấy thì phải mạnh hơn được cái lực mua ở cái dưới mua lên, anh hiểu không? Đấy thì nó đặc biệt chú trọng nhá, cả cái khu này ấy, nó đặc biệt chú trọng đến cái vùng dâu ấy thôi, chứ nó sẽ không chú trọng đến vùng khác nữa. Nếu mà Nói chung cái vùng này là cái order flow order flow, nó đúng hơn là mitigation flow. Cái sóng đẩy nó liên tiếp, và các đỉnh nó tăng dần, rồi cái đấy, nó thì nó giải thích là như thế. Ok, anh có chạy tiếp mà. Here, see we have imbalance. This is all within the wicks. See, we get more or less a tap in this area. You can see prices basically creating that bullish order. Just go back up, and you can see that price taps into has caused price to move higher. So it's one of those things when you looking for setups and wondering why something may or may not have worked or something. Sometimes you just need to take that step back after the trade is done and see, okay, notice these large wicks, they were very early chart, so they gave me an indication that something happened in this particular price area. And as we can see, once we dug into some 15-minute, 5-minute, you're able to see that there is an order block, and there were small areas within the time frame chart yet to be price basically created liquidity, swept the liquidity, tapped into that unmitigated area, and began to push up and to the side. So just a small little detail. Ok, rồi nghe em giải thích cho. Ok, rồi nghe. những cái chỗ mà dâu ấy, thì cái time frame mà lớn ấy thì mình nhìn là chỉ là dâu thôi, rất là nhiễu, nó rất là nhiễu, đúng không? Thì vào những cái khung nhỏ hơn để mình phóng to đấy, thì mình nhìn thấy là giống như kiểu nó đang giải thích giống như kiểu thằng Albert ấy, giống như thằng Albert hôm qua nó vừa giải thích ấy, là cái khu đấy ấy, là cái vào cái time frame mà mày nhìn rõ nhất, mày cảm thấy là rõ ràng nhất, thì nó vào khung M1 thì giống hệt như là thằng Albert hôm qua giải thích, là cái order flow của time frame M1 là chạm vào là boss, đúng không? Là có boss này, sau đó là quay lại mitigation này, liếm thanh khoản này, xong lại boss lên này, thì có phải vùng nếp vùng khỏe không?
như kiểu mình vào M1 đấy, như kiểu mình vào lệnh M1 mà theo kiểu thằng Albert ấy, là nó có boss này, giá nó boss đây này, sau đó là quay lại mitigation này, xong rồi lại phải còn liếm thanh khoản này, xong rồi ở cái OB đấy nó còn phải boss lên nữa này, thì có phải là bình thường là mình sẽ vào đây mình buy đúng không? Mình buy thì thế còn sell thì sao? Sell thì đến khúc đấy là các bố phải chốt rồi. Thế thôi. Sell thì đến khúc đấy là các bố phải chốt rồi, là đấy là chuyện bình thường với gì nữa. Tại vì nãy giờ lo xem mà đặt ở đây rồi. Chờ ở đây. sao bây giờ vào buy vẫn kịp mà. Tí nó phải đón giờ. Phải đợi phá vàng, phải đợi phá 95 thì mới về anh mới vào bài được gì. Khung M5 này, anh vào M5 này. Anh vào M5 này, phải đợi phá được của 95, em cũng canh rồi. Phải phá 95 được, đấy hả? phải phá được 95 kia thì anh mới vào anh bài như. 95 95 à? 95 95 95 phá rồi kìa. Sao phá chưa? Tôi đặt cái bom ở đây rồi. Bom rồi, thì đấy. Nè, Thì anh mới kêu là quên. thì chờ thêm phá phát nữa là canh bài được. Rồi nãy giờ nó có báo gì không ta? Sao anh không nghe nó báo gì nữa? Làm gì có gì báo. Đã báo bung gì đâu. Ủa, nhớ có đặt mà. Thôi à? Có. Có báo á. Nó đính 93.576 à? Nó 579 có à? báo đấy nhưng mà anh không nghe thấy. 93.576 à? Lúc nãy em thấy có một cái tiếng tít tít ấy, thì chắc là anh không để ý. Không, vậy là của bên anh rồi. Vậy là của bên em. Này em thấy có báo á. Của Quân à? Của em. Của Bình. rồi tiếp đi. Kệ nó đi. 93.579. Ok, anh dừng ở đấy nha. Thì có phải là mình như cái ví dụ của anh không, là cái khu này là cái khu mà order flow rồi vãi lồn đúng không? Là điểm nứng đúng không? Điểm nứng cái là mình vào mình canh buy đúng không? Là không chỉ có mình canh buy đúng không? Trên thị trường này là không chỉ có mình canh buy ở cái khu đấy, mà rất là nhiều thằng nó sẽ vào nó canh buy ở khu đấy nữa. Vậy thì khi mà mình sell thì mình chốt ở đâu? Anh Bình ơi, Thì anh Bình ơi. Em dạ. Đang có mấy chị em vào xem anh ạ. Chết mẹ luôn. Sao lại like cái giờ này? Đâu? có mình Ruby với lại chị anh Bình Đúng tham rồi. gia bạn anh gì nhá. Quên điểm ưa thích đi, điểm ưa thích rồi. Điểm ưa thích. Ok. Thì cái điểm ưa thích đúng không? Cái điểm ưa thích ấy thì là như Albert hôm qua giải thích đúng không? Là anh em ở đây rõ đúng không? Hôm qua để xem mà hôm qua là những ông nào vào nghe. Có ông Đoàn này, ông Khánh Văn này, Tiến Long. Tiến Long này, có ông Long này, có ông Quân này. Là tôi thấy là hôm qua là phải nghe cái bài của Albert ấy 2 lần rồi. Thì có phải là cái khu mà M1 của order flow đúng không? Là tụi em chắc đúng không? Phải nắm chắc rồi chứ. Đúng không? Ông nào chat nữa mà. Ông nào chat lên nào. Chat cho mua giết thêm đi. Chat ở đây này. Không. Đây này. Không có link vào nè. Vui chứ, sắp sửa chat này. Đấy. Link hơi nhiễu nha. Nên nó có vào nghe. Ok. Thì quay lại nhá, quay lại là cái khúc mà cái khúc mà Phantom nó nói ấy, là cái đoạn dâu ấy vào M1 là rất là nhiều cái order flow và cái khúc đấy là rất là khỏe. Thì tại sao nó phải trailing stop? Bởi vì nếu mà phá được qua cái này thì con trend giảm này, con sóng pullback này sẽ phải tiếp tục đâm thẳng xuống dưới nữa. Đúng.
là sẽ vì khúc dưới, vì cả cái khúc dưới là đều là vùng giá hiệu quả rồi, là vùng giá hiệu quả. Đúng rồi. Thì quay lại Anh như em cái là bài chưa hiểu là vùng giá hiệu quả có nghĩa là vùng giá bị clear á, nghĩa là nó mất hết các IMB á, gọi là vùng giá hiệu đã clear hết rồi, sạch hết rồi. là cái vùng Rồi. là cái vùng giá hiệu quả rồi. Thì nếu mà liếm qua, nếu mà giá mà phá được qua cái chỗ này thì ở bên dưới không có một cái chỗ nào mà để mà nó hold được cái giá cả, mà giá sẽ phải đi xuống dưới nữa thì mới có sự đảo chiều. Ok, thì chính vì vậy, đúng không? Chính vì vậy khi mà giá tháp vào và phá tiếp bot thêm một lần nữa thì cái chỗ đỏ đỏ kìa thì nó sẽ trailing stop ở đấy, nó sẽ challenge stop ở đấy. Bởi vì sao? Bởi vì nếu mà phá được thì là nó sẽ hold TB dài hơn, còn nếu mà không phá được thì là nó chấp nhận là bị SL, bị SL dương, bị SL dương gần 7R. Thế thôi. Còn lệnh này là nó chưa có nói là nó vào kiểu gì nhá, nhưng mà nó đang nói là về cái góc biểu đồ của nó nhìn ấy, là nó sẽ expect là có một con sóng pullback sell ngược trở lại, mặc dù trend lớn vẫn đang là trend tăng. Ok, anh cho chạy tiếp mà để em dịch cho. Swept the liquidity, tapped into that area, push up to the side. So just a small little detail, but something that can be so trade after the fact. Could have identified those areas and, okay, maybe once price hits this spot or this spot, I'll either close out the trade because it's counter trend, or I'll be a little bit more aggressive on the partialing strategy and partial out position here. One of the other things to consider, just because the chart is for the combination of those things, but the key element. Price. Anh dừng nghe, anh dừng à. Cho em hỏi là anh em nghe live của anh Tiến có giật không? Có try nghe nó có mượt không? Nghe thằng giọng Phantom nó có mượt không? Chắc là anh gắn mic á, để anh gỡ mic ra. Khoai thế nhỉ? Không phải là do anh. Nếu mà do anh ấy thì nó phải vọng cơ, nó phải vọng như kiểu nó lặp tiếng ấy. Còn đây là chắc do mạng rồi, nó lag lắm. Là em chỉ nghe được thấy là nó đánh cái này là đánh counter trend là đúng, là nó đánh con sóng counter của con sóng pullback ngược lại. Và cái này thì là nó không đánh thường xuyên nhá. Cái này là nó không đánh thường xuyên, là bởi đánh theo kiểu counter trend này. Rồi cố gắng đi, tại mạng tối anh nó bị lắc. Ok. Price here often when Institutions are stacking. price raise most means. Because I'm sure as you Oh, discuss this area, well, I mean, Rồi độ phát 1.2 này, cho mày nói chậm lại, nó nhanh quá. Không, anh để chất lượng giảm đi một tí, 720 thôi, đừng để 1080 nữa. Anh để chất lượng, mình nhìn cái chart này là mình cũng hiểu rồi chứ Full HD không xem gì. Đấy, được rồi đấy. right here. So this would this one actually break structure. Sẽ thấy nó nói nhanh hơn. Tại 1.2 thì phải nhanh hơn chứ. Ủa anh để chậm, quên chậm lại. Nhầm. Thôi để một được, để một thôi, để 0.15 rồi, để 0.15 anh nghe. còn đọc nữa chứ. Anh đọc không kịp. So this one actually break structure. So that again. Đây là nơi quan trọng. Là right. Đây là nơi sẽ quay lên.
get a small tap into it here, and then we get a much deeper tap. So of course, if you this area and said to yourself, you know what, filled here, you would fight, except this area and this area is within that, which price is going to build because these stacks. See that consolidation is generally speaking. See that Consolidation. one other thing that we can get. Cái này là đọc sắp chứ sao nghe nó nói được. Is we have this here. Hả? Cái này là đọc sắp chứ. Làm sao mà nghe nó nói được anh? Anh thì anh cứ để một đi, em sắp thôi. Em sắp. Anh đọc số 2. Anh đọc thấp. Anh làm sao mà ok. Anh đâu có nghe được. Ok, ok. Here, just draw. So there, we can see is really not much there. It's 15 seconds. Here we go, and we don't trade these. Suggest switch data there. Look at that presentation. So anh tiến đây, anh để sang một đi, anh để sang một đi. Nó chuyển biểu đồ em không nhớ được. Nó nói thì em còn nhớ được chứ lúc mà chú Tâm đọc vào sắp ấy, xong rồi nó chuyển sang một, nó chuyển sang biểu đồ ấy, em không nhớ được để sắp lại ấy. Anh ấy là tắt sub đúng không? Không, anh cứ bật sắp đi, anh cứ bật sắp đi, anh bật sắp được, nhưng mà anh cứ chuyển sang để em nghe, em nghe chứ em đọc này quên lắm. Một mà có ông nào nghe thấy tiếng của Phantom nói không? Đấy, thế mà chả có ông nào lên tiếng cả. Nghe giật thì phải báo chứ. Chán ghê. Be aware of rồi so if I just pop that rồi chạy được rồi nhá anh em nào. current price and... anh quay lại khúc trước à. Alo. Tại vì hồi nãy đặt là đặt nguyên cái màn hình luôn, còn này đặt riêng cái thì âm thanh tập trung một cái thôi. Mà trade này không hay anh ơi, trade này nó đánh counter trend, nó đánh counter trend không hay. Đấy thì nó có hay đâu, thì anh chỉ nói là nó đang công chiếu, có nghĩa là đang mới up. Thì mình nghe thử xem cái recap của thằng Albert ấy về con GZ ấy, như hôm trước ấy, hay hơn nhiều. Điều này nó đánh theo kiểu counter trend, nhưng mà bố còn phải vào khấn là cho cái demand ở bên dưới phải fail,
thì bố mới thực TB dài. Đây là bố cũng phải vào khấn rồi. Cái này là hôm bữa mình dịch là cái này nè, U-buy nè, hộp B là mitigation này, là cái này hôm bữa này. Đấy, nghe GG hay là GU? GG nhá. GU hay GG? GU chứ. Kiếm tiền dễ như vậy sao? Mời bạn bè tham gia XM và nhận tới 35 đô cho mỗi giới thiệu thành. Đúng rồi, GU, vậy là GU. Đoàn nhớ phết nhỉ. Okay, Hey Phantoms, I hope you're all doing well. Okay. Having a great day. Cái này khác. Để cho anh đọc sub được không? Anh đọc sub đi. Nhưng mà cái này có phụ đề mà. Morning. Cái này có Đấy là phụ đề mà qua phụ đề tiếng Việt nó không có nghĩa, nó không có hay. Thôi em dịch đi. Tôi hỏi phụ đề cho con. Wherever it is that you are and whenever it is that you're watching this video, we're going to be breaking down a pound US dollar long position that I took earlier this morning, and what I'm hoping in this video is to showcase the trade that I took, the reasons for taking it, and hopefully. Nào con tiếng mà. Hai anh gỡ mic ra. Vậy chắc mic rồi. Này chắc mic rồi. Explain some of the process that I use to frame up trades, filter order blocks, and really just look at price action as a whole to really understand what's going to happen when I am taking trades. So without further ado, let's take a look at pound US dollar and see how I got into this long. So we can see when we're looking at the daily chart on pound US dollar, if I just scroll back just a little bit, we can see very clearly that we are in an uptrend. You can see that we're making higher highs and higher lows. We did have this nice drop here, but for several months, or basically from March onwards, we have been just steadily moving to the upside. And even if I navigate to the weekly chart, we can see this even clearer. We have this very strong prevailing uptrend. We've actually just broken a swing high and a previous swing high. So we've broken two. Okay. Thì lúc đầu nó chỉ giới thiệu về cái cách của nó giao dịch nha, là vẫn là theo kiểu order block, đúng không? Ok, order block thì đây là chart của con GG vào trong time frame một ngày, thì cái con trend này vẫn là con trend tăng. Mình nhìn thấy là có sự pull back lại, nhưng mà toàn cảnh chung của cái con trend này thì vẫn chỉ là một con trend tăng thôi, thì nó vẫn chỉ tìm kiếm một lệnh buy nha. Dù đến đây nhá, nó vẫn tìm kiếm một lệnh buy, chứ nó sẽ không tìm kiếm một lệnh sell xuống để nó đánh theo kiểu counter trend, mà nó vẫn buy. Đến bây giờ nhá, đến thời điểm hiện tại này là giá ngay trên đỉnh này, nó vẫn sẽ tìm kiếm một lệnh buy lên. Ok anh. Points of key structure. There's a lot of liquidity resting above each of these points that have now been purged. And what we can see when we're looking at this bit of price action is that price has been efficient primarily all the way up. Any bits of inefficiency have been filled, except for maybe small bits here and there in more current price. And if we're looking at that from a logical perspective, we're seeing that price is... Ở trên biểu đồ này, đúng không? Anh em nhìn thấy là ở trên những cái đỉnh này là nó có rất là nhiều các thanh khoản sell, có rất là nhiều cái thanh khoản của phe sell nằm ở trên đấy, thì giá nó sẽ phải liếm sạch cái thanh khoản của phe sell. Mà ở cái con sóng tăng này thì gần như là tất cả một con sóng tăng này, đúng không? Tất cả đều đã được fill imbalance rồi, đúng không? Chỉ còn mỗi một tí ở cái chỗ OP mỗi một tí cái OP mà ở bên dưới này thì là nó chưa được fill thôi. Còn tất cả các OP ở bên dưới thì đều đã được fill rồi, chứng tỏ là là vùng giá hiệu quả, đúng không? Là vùng giá hiệu quả. Thì bây giờ là cái chỗ mà imbalance kia thì theo em nhé, thì nó sẽ để ý đến cái vùng imbalance kia, giá khi mà quay lại đến vùng imbalance nào đó thì nó sẽ vẫn buy lên, tại vì theo cái plan của nó là nó sẽ buy lên thuận theo xu hướng tăng, là một điểm cộng, không? Điểm cộng thứ hai là ở bên trên của những cái đỉnh này là có chứa rất là nhiều thanh khoản, thì giá sẽ phải liếm sạch
only logical overall order flow and not fight the trend. That's very clear that we see. So looking at that, and we can see that we do have inefficiency up here on the weekly chart. We have reason for price to move back up here. We also have a weekly order block. And of course, the trade I took is not targeting these areas, but what I'm doing is building a case. The reason why price is going to continue long, because we've taken liquidity, and we have areas that price needs to get back to at some stage to then create larger trade ideas, or at least based on the flow of orders that we're seeing, this is the logical next stopping point of where we'll see. So we go back down. Dừng ở đây em để tí coi. Là chuyên tăng, chuyên lớn vẫn tăng, D vẫn tăng, 4 giờ 1 giờ vẫn tăng, và có rất là nhiều thanh khoản để mà giá phi lên, đúng không? Để liếm thanh khoản đó. Và cái quan trọng nhất là cái order block của khung wick kia nó còn chưa được chạm vào, thì thêm một cái hợp lưu nữa là giá sẽ phải lên trên đấy, tháp cái OB đấy thì giá mới có thể đảo chiều. Là cái OB mà ở trên cao kìa, là nó chưa được chạm vào nhá, chưa được mitigation nhá, chưa được tháp vào nhá, hoặc là chưa được gì đấy tùy anh em nhá, nhưng mà nó theo như thằng Albert này thì giá sẽ phải lên trên đấy nhá, lên trên cái OB của khung wick kìa, ở bên đây trái ấy, anh em nhìn cái đỉnh ở bên đây trái, đỉnh cao nhất của bên đây trái nhá. Ok, thì anh cho chạy. This is the logical next stopping point of where we'll see. So if we go back down to the daily chart, we can see we're in an uptrend. And what I can do now is I'll drop down to the 4-hour chart, and I like to map out zones on the 4-hour chart. And what we can see with the most recent bit of price action, if we're looking, we're caught between this range right here, the high, the low. And what we can see if we just draw that on is we're in a downtrend, but I said that I was looking for buys. Now, why would that be the case? Well, one of the key things to note when you're understanding cái khung mà nó đang nhìn này là khung 4 giờ, nó sẽ vào mapping là kiểu đánh dấu ấy, map cái bản đồ ấy, nhưng mà mapping thì chắc là đánh dấu kiểu lãnh thổ ấy, lãnh thổ của từng cái range này. Thì khung 4 giờ đang là một khung giảm, trend của 4 giờ này đang là một trend giảm, nhưng mà tại sao nó vẫn tìm kiếm một lệnh buy đấy, thì nó chưa giải thích chưa, nhưng mà nó sẽ map, nó sẽ đánh dấu cái range của H4, và nó sẽ tìm một cái OB, một cái điểm nhạy cảm ấy để mà nó bay lên nhá. Còn bây giờ là sẽ trong quá trình, nói chung là đây là trong quá trình cái tìm cái điểm nhạy cảm ấy, và bay lên nên là cái bước cuối cùng rồi, là cái bước cuối cùng ở trong cái setup của nó, mà bây giờ nó sẽ đợi cái điểm mới xuất hiện nha, là bây giờ vẫn chưa nha, chưa có cái điểm mới xuất hiện đâu. Ok, anh cho chạy đi. Flow and ridiculous. Although trend change has occurred, that doesn't necessarily mean switching our bias completely to sells. We're not going to sell the farm hoping that price is going to drop way down here, take those or continue dropping down. Now, of course, we can look at trading this particular order block as we've broken structure, we've left imbalance, and what we can see is price is tapped in here and has caused quite the sell-off, which is nice to see. But what we also need to do is identify order blocks to really truly understand the order flow and where and able to mitigate is where institutions are placing the large orders, but more often than not, these institutions are also taking the opposite ends of their trades, which is why you get the concept of sell before you buy. Where institutions still here to push right. Anh có cái video ở trong máy anh không phải lên YouTube không? Lần trước nghe ở trong máy anh ấy thì nó mượt hơn, chứ lần này nghe giật lắm, mà khúc giật đấy. Anh có cái video ở trong anh gửi cho em mà, nên là anh có trong máy anh mà, thì nghe bố ở trên máy anh có phải đỡ giật hơn không?
chứ lần này nghe giật lắm. Có ông nào nghe thấy giật không? Ông nào nghe thấy giật ông nhắn tin tôi cái nào. Cái gì? Thì mẹ thế đéo nói. Thế mà chả thấy nhắn gì. Ok, anh thử bật lên mà. Reflective balance. How about moves that break structure, create imbalance, and continue Ok, thế mượt hơn rồi đấy. Mượt anh. Mượt đấy. Mong là ok. the trend. Things messy. This so these structural points here, basically in line with each other. It's not really one structural point. If you want to get particular, depending, if you look at more of the structure here, we can see that we've created a high. We broke that high. So we do have a couple substructures, but without going into the complete nitty-gritties of this move, we can all agree we've broken structure to the upside. We've left imbalance. And what do we know about moves that break structure, create imbalance, and continue the trend to the upside? We know that we're looking for an order block. So what we can do is look for the sell candle or the bearish candle before the move that rallies to the upside, breaks structure, leaves imbalance. So what we can do is we can denote this candle right here. And we have our bearish order block. Now, thì nguyên đây là nó vào khung H4 nha. Đấy, vàng về kìa, có ông nào vào buy đi. Đây là GU khung H4 thì nó sẽ vẫn cái nhìn lại cái sóng bên trái ấy, đang là một con sóng tăng. Chứ mình không nói con sóng phải mà nó pullback về, nó có thể là con sóng pullback hoặc là con sóng hồi hoặc là con sóng gì nhá. Nhưng mà mình đang nhìn về bên trái thì nó vẫn là một con sóng tăng. Thì từ cái dưới đáy của H4 mà nó không phải đáy nó vẽ đâu mà đáy bên dưới thì nó nhìn thấy được sự phá vỡ từ cái điểm đấy, từ cái điểm cuối cùng kia là có đỉnh cao, tạo được đỉnh cao hơn, đáy cao hơn, là nhưng dù là ở H4 đó, nhưng mà phá cái bên phải ấy, thì nó cũng chỉ gọi là sub thôi, substructure thôi. Nhưng mà nếu mà phá cái bên trái của cái swinger thì là ở đâu? Phá được cái swinger thì là cái OP mà nó đang vẽ, đúng không? Ở cùng một khung nhá, ở cùng một khung H4 nhá, thì là cái điểm nào phá cái điểm swing, OB nào phá cái điểm swing của H4 thì là cái OB nó đang vẽ nhá, là cây bán cuối cùng của dãy sóng tăng trước khi phá mà có imbalance rồi có các thứ, đúng không? Thì là nó sẽ tập trung vào cái OB này thôi. Nó sẽ không, cả nguyên dãy sóng này nó sẽ không tập trung vào OB nào khác nữa. Nó chỉ tập trung vào cái OB mà nó vừa vẽ thôi. Ok, anh cho lại tiếp đi, thấy chưa? Bần em ơi. Take it a step further and we can actually refine. Bần ơi. Alo. Dừng hình rồi anh. Dừng rồi à? Bần ơi. Dừng mà, có nghe gì đâu anh. Có ông nào nghe thấy gì không? Có ạ. Thế máy em bị làm sao à? Nghe là nghe anh nói hay là sao vậy nhỉ? Anh thử bật lại mà chết mẹ, hay là điện thoại bị sao à? Bình ơi. Hello, đây. Nghe thấy anh gọi không? Alo. Không nghe gì luôn.
Không, Ôi giời, mạng chú kém không, không, rồi. không nghe thấy, không nghe thấy ai nói gì cả. Ôi ôi ôi, Đấy, thì thi thoảng lại được thôi. Này, alo, anh Bình Bình ơi, ơi, thi thoảng lại được thôi. Ít con mẹ chán thế nhỉ. Thôi được rồi, để em vào lại like, để em vào lại like. Bình ơi, mà chú chặn anh à? Thế méo nào các mọi người nghe thấy mà chú lại không nghe thấy à? Ok. Anh em nghe rõ không nhỉ? Nghe. Ok, anh thử bật em nào. Được rồi, anh thử bật lên nào. Anh thử bật thằng kia lên nào. Có ông nào bật mic lên hỏi mà. Alo, alo. Đoan, được rồi. Đoan ơi, Cười đéo. Đoan. Dạ Alo, đây, còn ông Khánh có nói gì đâu đúng không? anh đang gọi chú đấy, chú nghe thấy không? Đéo nghe gì luôn. Ôi, chú chặn anh à? Đâu xem Đúng. nào. À đéo phải. Đâu anh Khánh nói ai mà. Alo. Alo, Đấy, bây giờ lại nghe được. sao lúc đấy không nghe được? Sao ai mà biết. Chúa biết. Chúa biết. Cái máy của chú nó kén anh thế đéo nào ấy. Ok. Thôi, vào việc đi, 1 giờ rồi. 1 giờ Hôm rồi. nay Ok. hôm nay lại súp sớm đấy à? Súp sớm đi chứ. Hôm nào cũng 4-5 giờ sáng đi ngủ rồi. Mắt thâm quầng lên này. Vào chả thấy ới đéo ấy. Ới làm cái gì ới, lại nhiều người ra, lại donate, lại tiêu trả hết tiền. Ui giời, không tiêu bắn lên anh tiêu hộ. Thôi vào việc. Thế tiến vào việc đi. Mấy ngoài nhiễu quá. Our order block to the candle that really creates the momentum to the upside. And also what we can see, if I just zoom in ever so slightly, is we've left imbalance. A very small amount of imbalance, but it's there nonetheless. And then one other thing we can look at when we're looking at this bit of price action, framing up and building the case for why longs make sense here, is we have a set of equal lows. They're pretty obvious. They look good. You can see very clearly on the 4-hour chart. They're very prevalent. Support and resistance traders would buy this zone all day long. What we can see is once we drop down, what did we do? We cleared out the liquidity, the sell side liquidity that rests from all the people buying here or the break that were being sold. Ok. I just move this over. Em là thích rồi. To block. So the sells that institutions would have gotten into in order to push price to get. Ok. Thì cái chỗ mà nó chọn cái chỗ mà nó chọn OB này thì anh em có ai hỏi gì không? Là cái OB này là OB mà phá đỉnh đúng không? Phá đỉnh swing của H4 đúng không? Thì đây là cái OB mà nó sẽ tìm đúng không? Nó sẽ nhìn vào đúng không? Vì nó có cả imbalance và đặc biệt đấy, anh em nhìn này, và đặc biệt đấy là dưới cái OB này là nó tạo ra rất là nhiều cái đáy bằng nhau, là có nghĩa là rất là nhiều thanh khoản của người mua con GU này đặt SL ở dưới đấy, đúng chưa? Thì cái cây ấy, thì cái cây mà đâm xuống chạm vào cái OB này ấy là bossy đúng không, là break of structure đi, nhưng mà để mà tạo một con sóng giảm thì giá nó phải phá được cái H4 này đúng không, phải phá được cái đáy này, thì theo như thằng này ấy, con sóng giảm này chỉ là một con sóng pullback thôi, và cái chỗ mà giá nó chạm vào ấy chỉ là giá lấy thanh khoản của những cái người mua con GU này, cái chỗ mà nó đánh dấu X ấy, là thanh khoản, là cái con sóng sập xuống này chỉ là những người ta là lấy thanh khoản của những cái người mua ở đáy ấy thôi. Ok anh cho chạy. Or sells into the markets.
to then create the move to the upside has now been mitigated, meaning that they've closed this trade for break even and have basically repositioned themselves to this area. So what I can do is draw on an arrow just to point out what this represents for me. And what I can now do is just delete that. And now that I've deleted off the rectangle, what this line or what this arrow is basically dictated in a little bit less easy manner on my charts, a little bit is that this order block has been mitigated. So from an order flow perspective, I can understand that prices come back down, it's tapped back into this, and that's drawn the move. We line that up with higher time frame structure moving to the upside, creating higher highs and higher lows. We can see that even if I just put on a couple more points just to explain the point a bit further, the order block here negates, moves to the upside, and basically the principle continues, and it also occurs on the lower time frame. But instead of having rectangles on my charts and really making things messy, this is a super clean way of doing it. I took this idea from Mr. Sketchy Wyckoff, who took it from the Wizard Albert. So shout out to both of you because you're going to make my charts a lot cleaner. But anyway, so let's get back into it. So what we can see is price has mitigated this order block. We've seen a large push to the upside and a continued push. We're still caught within this bearish range, but what this tells us is, although we are in a downtrend on the 4 hour, when we frame up the higher time frame and understand that we're in a bull trend, we've now reacted off of a 4 hour order block. We're basically creating bullish order flow, or really we're just creating more bullish order flow because we've been creating it this whole time. Okay. So what we can do is drop down to the 1 hour chart, and what giá của khung H4 vẫn đang nằm trong cái range giảm của nằm trong cái range giá mới này là vẫn nằm trong cái range giảm của H4, nên là từ cái đỉnh đến cái cuối đỉnh này là vẫn là một con sóng giảm thôi, nhưng mà giá overall ấy, là chung quy lại ấy, của khung H4 thì nó vẫn chỉ là con sóng tăng thôi, đúng không? Còn cái range giảm của H4 này so với nó chỉ là một con sóng hồi ấy, là sẽ phải hồi. Giá thì thường nó sẽ không đi một mạch mà sẽ phải hồi. Thì khi mà giá nằm trong cái range giảm này thì theo như cái kinh nghiệm của nó nhá, theo như kinh nghiệm của nó là rất là tốt để mà nó sẽ tìm kiếm một điểm đảo chiều hoặc là một cái điểm buy lên đấy, một cái điểm xoay ấy của thị trường ấy, thì ở đây nó sẽ tìm kiếm một cái điểm buy lên, và giá đã thỏa mãn những điều kiện gì? Thứ nhất là trend vẫn tăng, đúng không? Thứ nhất trend H4 vẫn tăng. Thứ hai nữa là nó đã liếm được hết tất cả các thanh khoản của những người mua ở đáy bên kia, và giá đang ở vùng bán, thì nó sẽ đợi cái điểm ở đây nhá. Ở đây là cái điểm ấy nó vẫn chưa xuất hiện, đúng không? Là cái point of interest của nó là chỉ là H4 thôi, còn nó không trade ở khung H4, là nó sẽ không đặt stop loss ở khung H4 mà nó sẽ đặt để RR cao thì vẫn phải vào time frame nhỏ xong rồi target lên time frame lớn thôi. Thì đây là nó đang nhìn ở khung H4 thôi, và cái điểm nó vẫn chưa xuất hiện đó, nhưng mà cái idea của trade của nó là nó sẽ vẫn sẽ buy lên thôi, nó sẽ không sell gì cả, là nó sẽ không sell xuống mà vẫn đi theo cái khung lớn. Tại cái idea của đầu tiên của nó ấy là giá sẽ phải lên liếm hết thanh khoản của khung D và chạm vào khung wick, thì nó không tội gì mà nó sẽ sell xuống cả, đúng không? Là cái idea của nó đầu tiên nó chỉ buy nha. Ok, là giá vẫn đang ở trong cái range này và mới liếm thanh khoản kìa, thì rất là tốt, đúng không? Liếm thanh khoản xong rồi thì rất là tốt để mà nó sẽ vẫn buy lên. Là trên thị trường này là bây giờ như nào? Trên thị trường này như kiểu là chỉ còn những người mà big boy người ta hold thôi, còn những cái retail trade theo resistance hoặc là kiểu kháng cự hỗ trợ ấy, ở chỗ X kìa là bây giờ là Alon hết rồi, đúng không? Là bây giờ là oảng hết rồi. Alon Alon hết rồi. Oảng hết rồi, đúng không? Là những cái ông mà buy theo kiểu kháng cự hỗ trợ ấy là oảng hết rồi. Thế bây giờ ở trên thị trường mà khi mà nó chạm vào cái POI, nó push mạnh lên thì còn những ai hold cái lệnh buy. Ví dụ nhá, nó nói ở đây là như kiểu anh Tiến này. Anh Tiến nếu mà hiểu sâu về quay corp thì lúc nào nó cũng bảo này, nếu mà hiểu sâu về quay corp thì là ở đây đã là
hình thành cái string hoặc cái gì ấy của Wyckoff ấy, nó vừa nói ấy. Nhưng mà cái này thì em không biết đúng không? Nhưng mà nó chỉ trade theo kiểu order block và phản ứng của giá thôi. Thì khi mà giá khi mà giá giảm mạnh này mà nó bật ngược lên thì sao? Thì chứng tỏ ở bên dưới có rất là nhiều big boy thì người ta đã buy được ở những cái giá tốt hơn khi mà stop loss. Những cái người mà mua theo kiểu big boy nó bao giờ nó cũng muốn mua cái giá tốt hơn đấy, thì mà bật ngược lên này thì chứng tỏ sao? Chứng tỏ là những người mà hold bây giờ ấy là toàn là big boy thôi đúng không? Toàn là big boy thôi thì nó cũng sẽ không kiếm lệnh sell và nó sẽ vẫn buy lên theo big boy. Anh em ở đây hiểu chưa? Hiểu cái ý tưởng nha. Hiểu ý tưởng là giá vừa chạm vào bật mạnh lên là nó không bắt đáy nha. Cái này nó không bắt đáy nha. Nó không bắt đáy. Nhất là nó không bắt đáy mà nó nhìn thấy là chạm đang moment giảm rất là mạnh xuống mà bật ngược mạnh lên là con sóng có thể mạnh hơn con sóng giảm xuống, thì chứng tỏ là cái lượng mua ấy là rất là nhiều, là nó sẽ đi theo big boy nha, nó không bắt đáy. Ok chưa? Nó không bắt đáy nha. Đấy. Ôi rồi anh Tiến bay vàng rồi anh em ơi. Attention is brought to is basically this move here. We can see on the hourly chart, we have a high right here. This is broken structure. And even within the substructure, we can see that we've created a high, a higher low, and then now a higher high. So within this 4-hour downtrend, we're starting to create an uptrend. And what do we know when we see a move that breaks structure? We see an order block being created. Now, when we have such a massive move, and we're looking at whether we take an order block within this range, maybe right here, maybe at the origin, what do we do? Well, there's a couple of things that we can take note of. And one of the key things to really pay attention to, and it's something that the team has been working on for a few weeks now, we didn't want to really bring it to light until we had enough data to really bring it to fruition, is attention to how price is breaking structure initially. If price is breaking structure, showing commitment, breaking with full-bodied candles, the likelihood of price returning back to the origin point increases dramatically. Whereas if price breaks with a wick, what we've noticed is that price is going to return to more of a decisional order block. So if there are, say, 3 order blocks within the range, it's going to go to one of them, maybe not necessarily the origin. It's a little bit less predictable in that case, but it gives us the opportunity to really understand, okay, we've gotten this strong break, commitment. We're going to put our sights on an hourly order block at the origin of this entire move. And when we look at this, obviously we're not going to use this down move candle. That's ridiculous. Doesn't make sense. And what we can do is we can take our sights on this candle right here. And the reason why I choose this candle, obviously I took this trade, so I know my rationale for it, but I went down to the 30-minute. And what I did was I refined my hourly order block to this candle right here. This is a very clean looking candle, and that's ultimately what I've done to refine my hourly order block. Even if I go back up to the 4-hour, you can see that we just have this really large wick, and more often than not when we look at wicks on a price chart, we can see that there's likely interesting things happening here. Even if we dug into this bit of price action, more than likely there was an order block here that tapped in. It built this liquidity right here, and then we actually mitigated here. This order block here, again, large wick. It's not a hard fast rule. It's definitely something to keep note of. Ok, là cái điểm xanh ở giữa nhá, là khung 1 giờ thì nó đã có sự phá vỡ đi lên đúng không? Nó có sự phá vỡ đi lên nhưng mà giá đang nằm trong khung giảm của H4, nhưng mà khung H1 thì giá đã bắt đầu có hình thành trend tăng. Ok, là theo anh vào khung H1 đi, anh vào khung H1 của nó đi. Anh qua lại khúc H1 của nó một tí. Ủa? Alo anh, cho em vào khung H1 của nó. Anh quay lại mấy giây trước rồi, khoảng 10 giây trước rồi. Hay đơ rồi? Thôi đơ rồi.
note of as you're navigating the charts as well. Wicks are important. They tell a story. They're not just Ok, telling a ok, story ok, anh dừng. of rejection like Dừng, we've been anh, told in dừng, all of dừng. our retail. Đấy là cái khúc mà em nói ấy. Đây là khung 1 giờ không? Nó đã có sự phá vỡ này. Thì có rất là nhiều POI đúng không? Anh em để ý nhá, là có 1 2 3 này. Nó nói là có 1 2 3 OB à. Thì OB nào anh em mới là OB chọn. Thì lại quay lại cái ví dụ như kiểu quay lại cái ví dụ mà khung H4 vừa rồi nhá, thì có phải là nó chọn cái OB mà nó có imbalance đúng không? Có imbalance, có sự phá vỡ, có momentum, có sự phá vỡ, phá vỡ này, momentum này, và có imbalance, thì nó chọn cái OB cuối cùng và nó refine là nó làm cho nhỏ cái OB ấy lại, là nó bóp nhỏ cái OB ấy lại ở trong khung 30 phút. Thì trong cái OB của khung 30 phút ấy, thì ở trong H4 nó chỉ là một cái dâu thôi. Anh quay lại khung H4 rồi đây nhá, đến khúc này là anh em hiểu chưa? Anh em hiểu là tại sao nó lại chọn cái OB này nhá, là khung H1 đấy. Còn cái OB mà nó vẽ là khung của 30 phút, nhưng mà đây là khung H1 nhá. Khung H1 là nó có sự phá vỡ đúng không? Thì có rất là nhiều POI đúng không? Có rất là nhiều POI đúng không? Thì cái này thì theo em ấy thì lại thêm một cái nữa, tại sao nó lại chọn cái ở dưới, bởi vì thứ nhất nó giải thích là imbalance rồi ở bên trên là nó có 2 cái đáy đúng không? Là thị trường nó đang xây dựng thanh khoản đúng không? Thì nếu mà giá nó muốn đi ấy, thì lại quay lại như kiểu cái H4 ấy. Nếu mà giá nó muốn đi ấy, thì giá phải liếm hết thanh khoản của những cái thằng buy ở cái đáy đấy, đúng không? Là phải stop loss vào đây đi, giá chạm xuống dưới thì mới có thể bật lên được, vì lúc đấy big boy nó lại hold được ở giá tốt. Ok, ở chỗ này thì anh em hiểu chưa? Anh em hiểu cái POI này chưa? Mà thôi, anh em đơ mẹ luôn rồi. Cái ví dụ Đang hay nên phê mẹ luôn rồi, phê lắm rồi, phê quá lên đơ. nói chung phê. Ok, anh em hiểu nhá. Khúc này nhất là nó có build thanh khoản kìa. Nói chung là cái POI ấy là anh em chọn trong cái, như cũng như anh Tiến chia sẻ, là cái trong cái smart money này, thì cái POI nào anh em chọn ấy là cái quan trọng nhất. Còn mà vào NGSL rồi TB ấy, nó chỉ là khúc sau thôi, là khúc cuối cùng con mẹ luôn rồi, là cuối cùng rồi. Cái khúc đầu tiên là anh em xem trend gì đúng không? Thứ hai là anh em phải xem là giá nó sẽ phải đi đâu, là như thằng này lúc đầu nó vào nó phân tích nhất là giá sẽ phải vào liếm thanh khoản, rồi giá nó mới đi đâu thì đi được đấy. Và nó sẽ chọn cái POI nào mà đằng trước hoặc đằng sau của cái POI đấy có rất là nhiều thanh khoản, là giá sẽ phải stop loss của các trader kiểu buy theo kháng cự hỗ trợ ấy. Đấy, thì nó sẽ phải stop loss hết mới ông ấy đi thì nó mới đi được đấy nhá. Rồi anh ơi, tiếp tục mà. Đấy, có ông nào theo anh Tiến buy vàng kìa. Vàng phải limit từ lấy, bây giờ nó lên rồi buy gì nữa. Thì lúc trước livestream nói mà. Lúc trước thì được, chứ bây giờ nó lên rồi. Lúc trước livestream là nó đã phá 95 đúng không? Là có cơ sở đặt buy rồi. Mà nó còn Đúng quay rồi. lại nó đón rồi gì nữa. Đúng rồi, nó đón rồi. Bây giờ đang lên rồi. Đón đẹp luôn đấy. Đón đẹp luôn đấy. Từ từ nhá, từ từ cho xin mấy phút là nhìn cái chart vàng đã rồi. Úi giời ơi. Đây, anh post lên cho mà xem. Anh em bình tĩnh nhá, sorry anh em, vẫn nó đang phải kiếm tí cơm. Kiếm bát cháo à?
Không, hôm nay thì có bát cháo rồi. Hôm nay có bát cháo rồi. Nhất chú. Nhất cái gì mà nhất? Sorry anh em nhé, sorry anh em. Đấy, cái giờ này cứ bắt vào like cái khỉ giờ này. Ok nha, bình tĩnh nha, bình tĩnh, sorry anh em. Ok. Được rồi. Vào nào. Sorry anh em. Nói chung we can see his price is about to tap into our order block. And what I did was I had a alert set basically at the Ok, giá đến chạm ở đây mà cái này ấy, nói chung là cái chỗ này ấy là chỗ mà cũng nói trước với anh em ấy là đây là em không dạy lại anh em nhá, là em đang dịch lại thôi ấy, em đang dịch lại cái thằng này thôi, thì mình vào đây nhá là mình cùng hiểu nhá. Nó nhắn tin đây. Là anh em vào cùng hiểu nhá, còn chỗ nào mà anh em không hiểu là em chỉ dịch lại thôi nhá, còn chỗ nào anh em không hiểu thì anh em cứ hỏi lại để mà em dịch nhá. Là em không dạy, em không biết đâu, là cái chỗ này là em không biết là nó bài ở đâu, nó xèo đâu, nên là có chỗ nào mà anh em không hiểu là anh em cứ hỏi lại nhá, cứ bật mic lên hỏi như bình thường luôn, là chỗ này em không hiểu mà lúc mà em Việt sắp ấy như này kiểu này là chỗ nào anh em không hiểu là anh em cứ vào hỏi nhá. Ok, còn nếu mà anh em không anh em nào hỏi ấy, là em cứ thế mà em chạy thôi nhá. Ok chưa anh em? Ok, bây giờ nó đang ở khung H1 đúng không? Là giá nó chạm vào là nó không vào buy limit nhá. Nó có cái POI nhưng mà nó sẽ không vào buy limit nhá. Ok, là nó sẽ đợi xác nhận. Nó sẽ đợi xác nhận một cái xác nhận nữa. Ở khung nào thì nó chưa nói, nhưng mà nó sẽ đợi một xác nhận, tại vì cái con sóng này ấy, H1 thì vẫn đang là trên tăng ở trong trend tăng của H1, nhưng mà nó lại nằm trong trend giảm của H4. Còn con sóng lớn thì D hoặc là Wick thì vẫn là con sóng tăng, thì nó vẫn kiếm điểm buy, và nó vẽ cái OB này thì đến đây là anh em hiểu nhá, là anh em cũng hiểu nhá. Rồi ok, giá nó chạm vào POI này, bắt đầu nó mới canh này. Ok, anh cho nó chạy đi. distal point of the block, so this top portion of the order block, waiting for price to tap into it. Once it did, I moved down to the 5-minute chart. And basically what I was looking for, I wanted to take a confirmation entry on this setup. So when I'm looking at the structure on the 5 minutes, the logical... Ok, thì khi mà giá nó chạm vào cái point of interest, cái điểm mà nó canh là có chuông đấy, thì nó sẽ lại vào khung 5 phút để mà nó tìm xác nhận của thị trường nhá. Tại vì khung này vẫn là khung giảm thôi, sóng này vẫn là sóng giảm thôi, sóng của M5 này vẫn là sóng giảm, thì nó sẽ phải đợi phá vỡ và đợi xác nhận của thị trường thì nó mới tiếp tục nó canh buy lên, chứ nó sẽ không vào buy nhá. Đây nếu vào buy thì là bắt đáy hoặc là chống xu hướng nhá. Ok, anh có chạy mà. To look for is a break structure to the upside, and the most logical spot would be this swing high right here. And this was what I had identified and marked out as a potential break of structure that I was looking at to be broken in order to look for long entry. Because at this point, there's no real reason to be entering a buy setup just yet, and anything besides that would likely be a rush in your trade. What I can also do is go down to the 1-minute chart and look at the substructure and begin to also break this trade down. And initially I was looking at the 1 minute, but ultimately I took the trade on the 5-minute structure. It gave me more indication. So what I can do is I'm actually just going to take this back here really quickly and mark out a couple more points here on the 1-minute chart, just to explain a little bit of the order flow components that I looked at on the 1-minute chart that gave me more confidence to take the 5-minute entry, which also could have been a 1-minute entry as well. It did present itself, and it ultimately comes down to what your plan is to suggest what time frame you're actually executing on. So what we can see is we're waiting for this high to be broken. We can see the price has come down. We've created a swing low. We've retraced back up. Not the greatest retrace, if I'm entirely honest. This is a much cleaner swing high, a little bit of a consolidation.
but I was looking for a little bit of an aggressive start to the overall trade. But one thing to note is, regardless if we pick this point, we'll see that either work for the trade that I actually took. So we can see if we just play price forward, we can see that we've broken structure to the upside. What we can see is, like I said, this high is not the most convincing. Now what we could do is look for or set an order on this particular order block right here. Ok, And dừng ngay. take that Dừng ngay. stop just below Dừng ngay. and basically targeting structure as your first target. Ok, What we- bây giờ dừng ngay. Cái này là không phải như bài hôm qua đúng không? Bài hôm qua là nó sẽ chờ là phá vỡ của M5 thì nó sẽ tìm kiếm một lệnh buy của M1. Nhưng mà ok thì hôm nay nó thử xem là khi mà phá vỡ cái đỉnh, tạo ra cái đáy của M1 như thế này và nó sẽ buy lên M5 thì sẽ như thế nào nhá. Là cái trade này là nó chỉ ví dụ thôi đúng không? Nó chỉ lấy ví dụ thôi chứ nó sẽ không vào cái trade này nhá. Nếu mà trade thật đấy thì nó sẽ không vào cái trade này. Bởi vì theo nó ấy, thì M5 nó sẽ đưa cho chúng ta nhiều cái dữ liệu giá đi hơn là M1. Thì đây là ví dụ mà nó có thể thử vào là khi mà M1 phá hình thành chuyến tăng thì nó vào nó buy theo OP luôn. Ok, anh cho chạy mà. See is that price basically taps into it and begins to explode to the upside. We can see that we've broken structure here and we've broken structure here. Now, like I said, that this high was not the cleanest for me personally. And also when I look at price breaking structure here, we broke structure, we retraced, we consolidated and kind of just hung around. We broke structure one more time. We've seen a little bit stronger selling pressure and came back down in, which is ultimately what tapped into this block. So what we can gain from that and what we can say is that price very early on had a mitigation. And what we can see is that there was an order block created here. It did facilitate all of the key functionality that we look for order blocks. We had imbalance created. We say that there are a grouping of equal lows here, although you can be reaching if you're seeing that. But depending on how you interpret equal lows, this is equal lows of candle bars. And what we say is price is creating higher highs. So we're continuing. We've tapped back in and to push to the upside. Now, when price breaks this bit of structure, you start to get a little bit more of an inclination that volume is entering the market. So what we can do is we can then look at this sell candle before the buy that breaks structure, creates imbalance, and takes out liquidity. And what we can do is we can refine it if we'd like to this candle right here. And again, we can look for an entry right here. And if I'm looking at a stop loss, what I would do in this circumstance is, because we have this wick, this swing low, which our initial order block or unrefined order block would end right here, it's best to put your stop just below that. The room and a half stop loss is unbelievable compared to most strategies out there. It's not very big, even if we're targeting the highs. I don't want to get into risk to reward quite yet, but our trade on the cards, great. Có ông nào bị rẻ? Ở đây có ông nào bị rẻ? Có ông nào bị rẻ? Sao mấy ông không lên tiếng? Không Đoàn. Không, rẻ đâu. Anh có bị nghe rẻ không? Không, mượt mà. Không, cái video anh Tiến phát đấy có bị rẻ không ấy? Không, nó vẫn nói rõ mà. Ok, chạy anh. So what we can see is we'll just keep playing price forward. Price taps in. It would tag this entry in. You can see we get a little bit of drawdown, some stress, and then we get momentum. This is where I looked at the charts and went, oh no, I missed the trade. I was making coffee. Coffee is important, so I let it slide. But looking at this, seeing the order flow,
And then Oh. also looking at something else, we've broken Ok, this ok, ok, clear dừng swing nghe, high on dừng the nghe 1 anh. minute chart. Not so Dừng great. nghe. Đến như hôm qua đi, đúng không? Như hôm qua cái ví dụ là nó phải phá được cái M5 thì nó sẽ vào M1 để mà nó chiến, đúng không? Nhưng mà cái này là nó chỉ để lấy ví dụ là khi mà kiểu mình nhìn thấy ấy, mình nhìn thấy cái order flow của thị trường mà nó như thế này ấy, thì lần sau có thể là mình có thể set up được một lệnh buy là cái lệnh thứ hai của nó đấy, đúng không? Là lệnh thứ hai, lệnh như kiểu nhá, như kiểu lệnh đầu tiên, lệnh M1 nhá, là nó vào kiểu lếu lèo, đúng không? Vào kiểu lếu lèo, nhưng mà lệnh thứ hai ấy, nó vào ấy, sẽ có cơ sở. Bởi vì sao? Bởi vì ở trong cái con sóng M1 này thì nó có sự phá vỡ này, cũng có liếm thanh khoản này của hai cái đỉnh kia, của hai cái đáy dưới này, và thứ ba nữa là cũng có sự phá vỡ của cái OB kia. Thì sao? Thì là anh em có thể đặt được một lệnh nhá, như kiểu này à, như kiểu cái lệnh thứ hai của nó, lệnh đầu tiên, lệnh lếu lèo rồi là mình không nói. Lệnh thứ hai ấy, tại sao nó nói vào? Tại vì liếm được thanh khoản, có phá vỡ của sóng M1. Mình đang không nói là TB nó sẽ về TB để đâu, nhưng mà theo như cái nó dạy những cái bài trước ấy, thì là anh em được quyền đặt rồi nhá, đúng không? Ở chỗ này có ai hiểu không? Ví dụ Đoàn đâu mà ông Đoàn, ông nghe bài này phải mấy lần rồi, đúng không? Thế được đấy, rồi còn nha. Thế là anh em ok đúng không? Ok chưa ông Tiến Long, ok đúng không? High, Đúng rồi. not really great looking breaks of structure. You know, price is struggling. Clear swing high, clear momentum. Great. So now what we have is we have better looking breaks of structure. We have a little bit clearer order flow that we're starting to see. We're seeing a series of mitigations at this point. So what we can do is we can look at. Ok. Là cái lệnh đầu tiên nhá, là mình không nói, lếu lèo mình không nói này. Lệnh thứ hai, limit, là đây là anh em hiểu đúng không? Tại sao lại vào limit luôn? Nhưng mà nó cũng sẽ không limit. Tại vì sao? Tại vì cái điểm mà swing của nó là nó có hai điểm. Thứ nhất là điểm lần này ấy, thì điểm swing của M1 nó lại không trùng với điểm swing của không trùng với cả cái đỉnh của M5, thì cái điểm swing của M1 ấy thì lại là cái điểm thứ hai. Anh em nhìn thấy nhá, là nó vẽ ba đường này, box này, thì điểm đầu tiên là lower high của M1, điểm thứ hai là điểm swing của M1, và điểm thứ ba là điểm đỉnh thấp nhất của M5. Thì ok, thì cái trường hợp này là swing của M1 không trùng với cả cái đỉnh của M5, đúng không? Thì khi mà ok, lệnh thứ hai nhé, anh em thấy này, khi mà nó chạm vào kiểu mitigation, sau đó nó phá vỡ cái swing M1, thì lúc này nó mới vào lệnh nhá. Lúc này nó mới vào lệnh nha. Ok, thì bây giờ nó sẽ kèm một cái OP của M1 và bắt đầu nó sẽ vào lệnh. Ok, anh Tiến là chạy. An order block here. Now this one is a little between lines, sort of order block drawing just because of how messy this is, and this is essentially why I look to trade this on the 5 minutes. So if we look, we have a sell candle before the move that breaks structure, which we could use that. You could refine to this candle or refine to this candle. There really is no right or wrong answer.
in this case, because let's face it, this is large. This created the momentum, but what we can see is we broke structure, created a wick, we've retraced down. So what I did was initially I was keeping my sights on this candle here. It just cut down the range a little bit, and I factored in these lows as well, just to give the order block a little bit of room to breathe. But of course, when I came back to the charts, we were about right here in price action. And the first thing that I noticed when I came back to my screens with my cup of coffee in hand was that we had liquidity right here. We had some equal lows, and we're seeing price push back to the upside. So now this order block is looking even better as we have these small collection of equal lows. We'll play price forward a little bit more. And what we can see, if I mark on a couple more breaks of structure, again, this is the more lower quality structure. This is the better structure, but it leads to the same results at the end of the day. And if we're looking at a little bit of extra bits of information, we can say, hey, Brad, you said that if price breaks with a full body, we're going to go to the origin. We didn't go to the origin. We went to a decisional order block. Yes, that's true. But one thing I also did say is if price struggles to continue after breaking structure, the likelihood of returning to a decisional order block has increased. And what can we see here? We've reacted off of this decisional order block, not the origin order block. Now, if we keep navigating price, we can see that price breaks structure, fails to continue. This is our mitigation that we get. Price then breaks structure with a wick and then continues. Is there a decisional order block within this range? No, it's just the origin. So in this case, no big deal. That's what happened. Here, full body break. This is why here, break, origin of the move, full body break, origin of the move. Liquidity above this order block. So we're just adding to our case for entry. Again, the whole reason why we looked at this trade to begin with was the higher time frame was in a bullish trend, and we've tapped into a higher time frame while we're order block. We're seeing bullish order flow as price continues to move to the upside. Ok, dừng đoạn này. We can see I move back. Ok. Cái con trend của M1 đang là con trend tăng. Và cái lúc mà nó vẽ boss kìa là chưa có cây xanh luôn nhá, là mới có dâu rồi. Thì theo như là cái mình học, đúng không, là có 3 loại boss đúng không? Là có ông dùng dâu, có ông dùng thân nến, hoặc là có ông dùng dâu nến qua. Có ba loại boss ấy. Em chả nhớ, nhưng mà em cũng dùng thân nến qua rồi. Nhưng mà anh em nhìn thấy nhá, là cái con trend M1 này nó đã tạo cái order flow theo OB rồi. Có nghĩa là cái order flow như là từ lúc đầu chạm vào cái OB của khung lớn. Thứ nhất nhá, mình lại quay lại nhá, là con trend này, con trend lớn vẫn là con trend tăng. Và khi đã chạm vào cái OB của khung lớn rồi, thì bắt đầu M1 này nó đã xây dựng lên cái dòng chảy thị trường ấy, dòng chảy của thị trường rồi, là nó phá đỉnh, đúng không? Nó phá đỉnh, bắt đầu nó quay lại cái đáy, và bắt đầu nó lại từ cái đáy đấy nó lại phá đỉnh tiếp, nó liếm thanh khoản một chút, xong nó lại phá đỉnh đi tiếp tục nó lại quay về cái đáy mà nó tạo lên con sóng đấy, nó lại liếm thanh khoản ở chỗ giữa, và bắt đầu nó lại đẩy lên, nó lại phá tiếp. Thì bây giờ anh em nhìn nha nhá, thì có phải là ở cái OB mà nó vừa vẽ đấy, thì ở bên trên cái OB đấy nó có thanh khoản, và cái con sóng M1 này nó đã phá được M5, đúng chưa? Nó đã phá được M5, thì theo như bài nó dạy nhá. Ok, theo như bài nó dạy thì có phải là ở bên dưới cái vùng X kìa, cái vùng bên tay phải nhá, cái cuối cùng của bên tay phải nó vẽ vùng X này là thanh khoản, đúng chưa? Và phá được điểm của M5, phá được điểm của cả đỉnh M5 luôn, thì có phải là cái OB mà nó vẽ này là điểm cuối cùng mà giá phải quay về, đúng không?
là nếu mà giá phá cái này, nếu mà giá nó phá cái OB của M1 này nhá, thì ở bên dưới sẽ không trụ được giá được luôn, là giá sẽ phải đâm xuống dưới nữa, tại vì nó bị gãy rồi, nó bị gãy trend rồi, thì theo như những cái bài cái này trước nó là bây giờ cái này nó là INV phải không, như kiểu như Hoàng nó nói. Hoàng nào đấy, đây là em đang dịch lại, còn Hoàng hay không thì em sao biết được anh. Biết rồi, nhưng nó bảo cái OB em vừa bảo nó thủng cái đấy thì nó như là cái ILV của Hoàng ấy, kiểu như thế phải không? Em cũng không rõ nữa anh. Yeah. Cái này thì INV hay là gì ấy thì in a point gì đấy, INV á. Thì nó cũng bảo là cái điểm đấy nếu mà nó phá vỡ như cái này thì là bên dưới không giữ được giá đấy, thì như kiểu của em đấy. Vậy thì cái đấy em không biết. Cái đấy thì chắc là cái đấy em cũng không rõ nữa. Tưởng em biết cái đấy. Cái đấy em không biết. INV thì em không biết. Nhưng mà em đang giải thích mà. Em đang dịch lại như cái thằng nó nói này. Ok. INV thì em không rõ nhá. INV à? Innova à? Thì em không biết nhá. Okay. Cái này em không biết, cái đấy em không biết. Nhưng mà cái thằng mà nó đang recap này thì nó nói là cái order flow của cái khung M1 này nó cứ tăng dần như này. Nó liếm thanh khoản này, thì anh em để ý nhá, anh em để ý nhất là cái điểm cuối cùng mà con trend tăng này nó có thể tiếp tục tăng nữa là cái OB mà ở dưới kia nó liếm thanh khoản xong và nó sẽ phải bật lên. Nếu mà nó phá cái điểm này thì coi như là cái con trend này nó sẽ bị gãy, đúng chưa? Đoạn này thì anh em nào không hiểu không? Có anh em không hiểu thì INV của Vertex thì cái này em cũng không rõ. Cái này em cũng không rõ. INV thì em cũng không rõ, nhưng mà cái thằng Albert này thì nó đang giải thích là order flow của cái khung M1 này thì nó đang build như thế này, thì giá cái điểm cuối cùng mà nó phải quay về ấy, là cái OB ở bên dưới. Thì đến đây nhá, là nó vẫn chưa set limit nhá. Là hai lệnh kia là hai lệnh đầu tiên là lệnh lếu lều nhá, lệnh thứ hai thì nó set này. Còn và nó chỉ TP lên đỉnh của M5. Còn khi mà phá được đỉnh của M5 ấy, thì bây giờ này, theo em bảo cái bài trước ấy, thì nó sẽ limit cái OB này và nó hold dài luôn. Ok, anh cho giá chạy em à. 5-minute chart. We've now broken structure on the 5 minutes. We've broken it with a wick, but if we look at this chart, is there a potential decisional order block that we can look at? No, not really. Sure, this wick is a little nice. Sure, this wick's a little off-putting, and we have this weird candle, this inside bar, but ultimately the weakness and best entry is on this 5-minute order block right here. So this looks like a great entry because we've been able to factor in the lower time frame order flow. We're understanding that we've seen a series of mitigations to validate and vet this order block versus the origin. We've also broken with a wick, so we're looking for more of a decisional order block on the 5-minute rather than an origin. So now that we have that, we can continue playing price forward and effectively just waiting for this order block to get tapped into. We'll go back down to the 1 minute just to look at price action and really just dig into the details a little bit further. But again, like I said, the reason I took this trade was on the 5-minute. That's how I framed up the overall setup and put in my entry, which was at 132. Put that in. I used a 6 pip stop loss, which was just below. So my entry was at 132.735, and my stop loss was 6 pips. Okay. And basically for this trade, before we move into anything further, let's take a look. Anh dừng đi để anh quay lại cái M1. Em để ý nhá, là
là cái bài hôm trước nhá, là nó giải thích là tại sao order limit 50% cây này, đúng không? Đúng chưa? Là cái thân cái nến nó đâm qua, đúng không? Nó đâm qua, liếm qua thanh khoản thì nó sẽ limit 50% của cái OB này nhá. Là đây, là đến bây giờ nhá. Tại sao hai cái lệnh kia nó không vào nhá? Tại vì theo cái luật của theo cái setup cái form của thằng Albert này, khi mà nó sẽ entry ở M1, nhưng mà khi giá phải phá được cái đỉnh của M5. Ok, đoạn này là anh em nào hiểu chưa? Là hai cái trade kia thì là nó sẽ không vào, nó chỉ set để đấy thôi, nó sẽ không vào. Nhưng mà cái trade thứ ba này thì nó sẽ vào, và trade thứ ba này nó sẽ hold dài. Tại vì M5 là trend tăng rồi thì không có cái lý do gì mà nó sẽ TB lên cái đỉnh của M5 kia cả. Đấy, thằng này nó giải thích là như thế. Thì đến đoạn này có anh em nào không hiểu không thì cứ bật mic lên hoặc là chat. Cái gì nhỉ? Lại đoạn đấy thế nào? Của em bị dè quá Bình ơi. Đây nhá, đây là ok anh. Là hai cái lệnh đầu tiên ấy là hai lệnh kiểu, lệnh đầu tiên lệnh lếu là nó cứ để đấy, đúng không? Lệnh thứ hai là nó con sóng M1 tăng, thì nó sẽ TP lên cái đỉnh giảm của M5, đúng chưa? Ok, thế bây giờ M5 nó chuyển thành một trend tăng rồi thì nó sẽ không TP lên cái đỉnh của M5 nữa, mà khi mà M5 tăng thì nó sẽ hold dài, đúng không? Ok, thì là phá cái đỉnh kia là M5 tăng à? đúng rồi, là gãy trend của M5 rồi. Thì cái lệnh này nó vào thì nó sẽ hold dài. Thế thôi. Ok. Là có nghĩa là cái đỉnh kia của M5 ấy, nó sẽ không giữ được giá nữa. Let's take a look at. Ok, anh cho chạy anh. Further, let's take a look at the chart, get an idea of where price is likely going to react to, what looks like we could see some sensitivity, and really just frame out a solid trade, whether it's an intraday, which was the idea of this trade, was to be in and out as quickly as I can using this higher time frame bias, because I know price doesn't have to just continue rocketing to the upside. It's going to consolidate it. It's going to do all sorts of things. So what I can see right off the bat, we've broken structure, broken it impulsively. We've continued to push away from it. We've created imbalance. We have some imbalance to be filled here. So what we can do is we can take a look at this bullish candle. That is the origin of the move that has broken the structure, created that imbalance. And we can refine our order block to this bearish candle here, as we can see that this is when the momentum really came into the market in comparison, and we have this imbalance right here. So this is a great spot to be looking for a potential slowdown. Em giải thích cho. Đấy, thì con sóng M5 là đã trở thành một con sóng tăng rồi, đúng không? Là nó gãy con sóng giảm của M5. Nó giải thích là con sóng giảm của M5 đã bị gãy rồi, đúng không? Thì nếu mà con sóng giảm của M5 bị gãy, để hình thành thêm một con sóng tăng thì nó sẽ phải tạo đỉnh cao hơn, đúng không? Thì nó sẽ tiếp tục cái trend tăng của M5, đúng không? Là nó bắt đầu trend tăng của M5 thì nó phải đẩy lên cái đỉnh cao hơn. Đẩy lên đỉnh cao hơn thì TP sẽ ở đâu? TP sẽ là ở khung lớn hơn khung M5, là khung M15, là cái OP của M15 giảm. Thì có phải là ở chỗ này là khung M15, đúng không? Nó đang vào khung M15 này. Thì cái chỗ này là xuất phát điểm của con sóng M15 giảm, thì nó sẽ chú trọng ở cái khu này. Còn nếu mà phá tiếp nhá, nếu mà phá tiếp thì nó sẽ đi đâu? Nếu mà phá tiếp thì nó sẽ lên H1 đấy, như hôm qua em giải thích ấy, là H1 nó phá tiếp thì nó sẽ lên H4 phá tiếp thì lên D phá tiếp thì lên wick. Nhưng mà cái chỗ này thì mình không thể biết được là ở trên thị trường thì đâu biết được là giá bắt buộc phải đến đâu nó mới phải giảm đâu. Thì đến những cái chỗ mà nó quan trọng này thì nó sẽ để ý đến hành động của giá. Ok, đấy là trong video này nhá. Trong video này nó giải thích là như thế nhá, chứ không phải em nhá.
Ok, anh cho nó chạy em à? And basically taking profit or managing the trade. And if we go down to the 1 minute, we can see quite clearly on the 1 minute, we have a very clear looking, refined 15-minute order block. We have this sell candle before the large move that has broken structure, lots of imbalance, and price has moved heavily to the downside. And if we just move to the left, we can see that we have not only the local break of structure right here, we've broken this point of structure, this point of structure, this point of structure, and these points of structure. Now, when we're looking at structure breaks, the more structure breaks you get in succession, the stronger the move's going to be and the increased chance that this order block is going to be respected. So now that we know that we're seeing this higher time frame order block. We have our targets set, we have our entry set. Let's play price. We have a high probability trade here. We see the order flow. We're trading with the higher time frame direction. We have equal lows. Let's continue price. Let's keep playing price forward. And what we can see right here is we've now created even more equal lows at that level. So we can lows forming. So we can take the theory and the concept of liquidity being generated here and just expand it even more here. We're just really drawing on more liquidity that is being created above the order block that we're looking to enter at. So that just improves the quality of the order block that we're looking at. And we can see price gets a nice push away. If we're just looking at this on a 1 minute time frame, we can see that we had our swing high here, it broke with a wick. We have a decisional order block right here. Ok, anh tiến dừng nhé. Thì đến đây đúng không? Đến đây ví dụ như là nếu mà nó phá đỉnh lên tiếp thì thường ngày trước thì là em sẽ bỏ cái lệnh limit của em đúng không? Nhưng mà anh em nhìn nhá, là nó build nhảy, cái thị trường nó đang đi nhảy thì giá sẽ phải liếm thanh khoản đây nhá. Giá sẽ phải liếm thanh khoản của cái những cái đáy bằng nhau này, rồi nó mới chạy tiếp, thì nó vẫn set một cái lệnh là nó vẫn giữ nguyên cái lệnh của nó nhá. Nó vẫn giữ nguyên cái lệnh limit ở dưới của nó. Ok, là nó vẫn để nguyên nhá. Dù nó lên nhảy ấy thì nó vẫn để nguyên nhá. Nó vẫn để nguyên. Ok, anh cho chạy đi. As the origin would be the move that we're looking at as well. Now I was looking at this, but because we had the equal lows, I decided to filter out this order block and focus my attention on this order block. Now we can see his price reacted off of it very nicely. We got a very solid reaction. Could have traded that, but as we can see, if we just continue playing price forward, the 5 minute time frame is taking over. And what we can see is price taps into the order block, met with a little bit of drawdown here. Price was really consolidating. We didn't really see that strong reaction because ideally what we want to see when price taps into these order blocks are very strong reactions, basically a tap and go. We didn't really get that, so it was a little bit concerning at first as we were loading up. But then when you start looking at the time, this was about 9:15 Eastern Standard Time, which is basically gearing up for the New York Stock Exchange Open. And what we can see is if we just continue to play price forward, we can see that price then begins to rocket to the upside. And if I clear this out, we can just then mark out a few more of these mitigations just to visualize it and clean up the charts a little bit. So we can see that we've mitigated this area. And what we can also see is price created this move that came down. It broke structure on the 1 minute. We have structure here. So what we can actually also note is we do have an order block here that was mitigated, and that's what brought us to our entry. So when we're looking at price to come back to here, we have a little bit less resistance, but that's not to say that there aren't orders potentially resting above these areas. We can very clearly see that we have equal highs, relatively equal highs. These are more of a swing high and then a lower high here before we came and pushed, but needless to say, that also adds to our target that we're looking at. And we can see this price starting to more or less squeeze at this top, which is basically in a price action form, more shorts entering the markets at these highs,
You can see that we have, even if I just go back a little bit more, we have more equal highs and we have this lower high. So we got basically a triple top. So more reason to look for sells. We get a reaction just to get people on the wrong side, and then price begins to push to the upside. It was at this point that Ok, thì đến đây đúng không? Là anh em nhìn thấy là mô hình hai đỉnh trong một xu hướng giảm đúng không? Là sẽ tiếp tục cho một con sóng một xu hướng giảm đúng không? Nhưng mà ở đấy thì lại tạo ra những cái thanh khoản của bên phe sell của những người mà sell theo kháng cự hỗ trợ, thì người ta sẽ nhảy vào đấy, người ta sell và đặt stop loss ở bên trên kia. Thì chính vì như thế thì giá nó sẽ phải tạo điều kiện đấy, kiểu như là về cái logic của trade ấy, là nó sẽ phải liếm hết thanh khoản của phe sell. Nó sẽ phải liếm hết thanh khoản của phe sell thì đến cái TP của nó đặt ở đây sẽ là một TP an toàn. Ở chỗ này là anh em hiểu chưa? Là nó chưa có nói là TP khác nhá, là TP ở ngay cái lúc này đang là một TP an toàn để mà cho cái trade này nhá. Còn trade này nó sẽ gồng như nào thì tí nữa nó sẽ nói sau. Còn bây giờ nếu mà anh em đánh theo kiểu intraday hoặc là scalping thì đây là một TP an toàn nhá, chứ không phải là ở hai cái đỉnh kia đâu. Ở đây là có anh em mà chưa hiểu thì hỏi nhá. I partialed out some of my position to secure some profits, and my trade was at break even. I was actually at break even once we broke this swing high here. After this move here, I moved my stop loss. Let's just draw that on. Ok, đến đây là nó rồi stop loss khi mà phá được cái. One of the main reasons why I also factored in this area is if I look at structure a little bit cleaner on the 5-minute, what we can see is our swing high was here. We broke it with a wick. We returned to the order block, which is what we've entered on. And then what we can see when we're looking at the 5-minute is we broke this high with a wick. We returned to the origin of the move because there was no decisional order block. And when we look at this swing high, we can see that we've broken with a wick. Yes, we've continued, but I was looking at it as a potential decisional order block play. Move back down. So looking at that, I figured my stop loss was in a good spot. If price taps in, it gave enough room for the decisional order block to play out and continue moving to the upside. And what we can see if we just continue pushing price forward was that price did not respect the decisional order block. And if I just, again, navigate back up to the 5-minute chart, what we can see is price, yes, it did break with a wick, but it also continued very nicely. You can see that there's a fair amount of momentum in that before we got the true pullback. So when we're looking at that, we can go back down to the 1-minute and basically look at the structure. And we can see that the 1-minute does break with a wick as well. And we just get this kind of consolidation, move back down, move back up. So which is why I was looking at the decisional order block. But what we can see, if I just go up one more time frame, on the 15-minute, although it hasn't broken 15-minute structure, we have this large momentum candle that has broken, just barely broken substructure within this overall 15-minute range. We have that sell before the move that creates imbalance, and we have this candle. So if looking at that, we could see that that would be a good opportunity for price to return back to before it moves back to the upside. And what we can see, if I just continue playing price, it does get a little bit of a reaction, and then price then begins to move back to the downside. Then we can bring it basically to current price. If I just turn that off now. And what we can see is price has been playing around in the range. And if I just move back, we can just see we basically drawn liquidity. We've swept that liquidity now. Equal lows once more. And we're just consolidating in a sideways range at this point. And one of the things that we were noticing on the lower time frame charts, the 1-minute charts, is that the series of mitigations from a bearish order flow perspective were starting to take over. We were seeing lower highs being printed. We've seen a bearish order block being created, it being mitigated, and price continuing to the downside.
beginning to show that the bullish order blocks at these price levels are not holding as strongly as they should. Now, if we factor in the fact that the most recent bit of price action has been in a downtrend as we've reacted off of another higher time frame point of interest, we can then frame up that the likelihood of price continuing to the downside is going to increase, but we need to focus on the price action, the order flow, to really understand where the money is being moved and to follow the institutional footprints that we're seeing. But em dịch cho. Ok thì có phải là khi mà con sóng M5 tăng đúng không, là nó mới vào trade đúng không, và nó sẽ tìm cái điểm của M1 đúng không, là điểm OB của M1, vì con sóng M5 đã là tăng rồi, thì nó sẽ TP. Thứ nhất là nói lại nhá, là cái TP an toàn nhất của anh em là sẽ vì con sóng M5 tăng đúng không, thì cái TP an toàn nhất thì sẽ phải lên supply của khung lớn hơn là M5 tăng, thì sẽ phải lên supply của con sóng M15. Thì đến con sóng M15 này mà thấy đẩy ngược lại thì cái supply ở bên trên M15 nó vẫn giữ chân được giá, và giá sẽ sideways ở trong cái range này, đúng chưa? Còn nếu mà nó phá con sóng cái supply của M15 thì nó sẽ tiếp tục, nó sẽ nhìn lên khung H1 và khung H4, đúng không? Cái chỗ này là như logic thôi đúng không? Đấy, thì nó giải thích logic như thế, thì em dịch lại là em hiểu như thế. Còn có anh em nào không hiểu không? Nếu mà không hiểu thì vẫn tiếp tục nhá. Là bây giờ giá nó đang nằm ở trong cái range của OB tăng và OB giảm. Bố ông Hoàng từ giờ biết gì vớ vẩn. Được rồi. Bây giờ nó vẫn giá nó vẫn nằm trong OB này nhá. Ok, anh nó chạy rồi. That was the rationale for the trade that was taken on pound US dollar. The rationale for the trades on the higher time frame, trading with the trend, trading with higher time frame points of interest, refining those points of interest down, and then using all of the time frames to paint the picture, tell the story as to what is happening. Now, we don't have to directly trade the one chart. We can just look at it for informational purposes, to look at very small granular details of price action, just looking at price mitigating, so we can start to understand where price is likely to go, using breaks of structure and understanding how a difference in a break of structure can mean where price is going to go. Now, of course, like I said, in this case, price broke structure. It returned to this order block. This was the decisional. This would have been the origin. We can see that price did eventually return to the origin, and it's not saying that it won't return to the origin, but if we're looking at recent price action, a break with a wick with no commitment, we return to a decisional order block, create another leg. We can even see that once we broke that, we still broke it with a wick, broke this with a wick. We returned. We've seen sensitivity to the decisional, but it did tap into the lower range. But if we look at the origin, we can see that we did actually tap into it. We got the move to the upside, and we just continued to move sideways. So I hope that was helpful in explaining my rationale, my thought process on how I executed this trade this morning. This was a trade that I've been following for quite a while, pretty much once price broke this high. So basically it was a day long of waiting for price to patiently come back. And one other final point that I wanted to raise is I thought I missed the trade here, and what it looked in terms of what do I do next. Whereas using this slight refinement of understanding these breaks of structure and what they are likely going to do to order blocks in terms of where price is going to react to. Now, I strongly suggest and encourage you to backtest this approach and understand how breaks of structure factor in. Now, of course, when we're talking about breaks of structure, we have the three different. Ok, để mà có một cái trade như thằng này ấy, thì nó đợi rất là lâu, là nó phải đợi giá đã phá vỡ và có sự phá vỡ và quay lại cái nơi mà nó cái OB mà nó xuất phát điểm tăng, và
của khung H1 nhá. Nó đang nhìn là khung H1, và khi mà giá phá vỡ rồi thì thằng này nó sẽ không đánh counter trend, không đánh sóng pullback lại, nó không sell nhá, nó chỉ có buy thôi. Thì nó phải đợi giá quay lại cái điểm point of interest, là cái điểm mà nó cảm thấy sẽ involve vào trong cái trade này, thì nó đợi rất là lâu để mà giá quay lại cái điểm mà nó đặt lệnh, nó đặt cái alert, nó đặt cái cảnh báo. Và khi mà giá quay lại rồi thì nó vẫn phải chờ xác nhận tiếp của thị trường ở khung nhỏ. Và tùy vào form của mỗi người ấy, thì cái form của thằng này là phải phá được đỉnh của M5 thì nó sẽ đặt limit theo M1. Thì cái trade này cũng nó bị break even, vì khi mà giá lên tới, như lúc trước em giải thích ấy, là khi mà giá lên tới supply của M15 thì nó cũng không biết được là giá sẽ phá được cái supply đấy, hay là giá sẽ quay ngược lại với con sóng giảm, hoặc là sideways trong cái range này thì nó không biết được cả. Thì nên mà khi sóng M1 tăng và sóng M15 bắt đầu hình thành nhá, là đã hình thành con sóng tăng, thì giá cái TB an toàn sẽ là supply của M15, là đỉnh của M15 mà bắt đầu của con sóng giảm. Thì cái chỗ mà nó để là cái TB an toàn nhá. Còn nếu mà phá thì là một câu chuyện khác, thì nó sẽ hold. Còn nếu mà lên trên đấy rồi là cái điểm mà cái đích ấy, là cái lúc mà nó vào lệnh ấy, là cái đích của giá sẽ phải lên cái supply của M15, và nó sẽ rời đến đấy là đến đích đầu tiên rồi. Còn nó chạy ngược lại hay là nó chạy lên đích của H1 thì nó không biết. Thì đến lúc đấy nó sẽ rời, ví dụ như nó bảo là sẽ chốt lãi từng phần, hoặc là rời trailing stop, hoặc là như thế nào thì tùy vào cách quản lý lệnh của mỗi người. Còn lệnh này thì nó chỉ rời BE thôi, và nó bị BE thì cái phương pháp thì nó chỉ là như thế, nhưng mà cần phải backtest rất là nhiều. Thứ nhất là hiểu phương pháp, đúng không, là phải dành thời gian ra để backtest cái phương pháp này rất là nhiều, và vào lệnh một cách nhất quán là đúng cái form đấy thì anh em hãy vào đúng form đấy. Form của mỗi người ấy, kiểu cái form của mỗi một người đặt ra thì sẽ vào. Thì nó đợi cái trade này ấy, chắc phải mấy ngày ấy, hàng tuần thì giá nó mới quay lại cái điểm mà nó múc lên và đi được khoảng 7R hay là mấy R gì này, gần chục R này, thì giá quay lại BE thì nó cũng chấp nhận, nó cũng phải chấp nhận. Tại vì nó cái ý tưởng trade của nó ấy, thì là giá sẽ phải phá D, liếm thanh khoản của D và chạm vào cung wick. Thì vì là cái ý tưởng đầu tiên của nó là nó hold dài, đúng không, thì nó sẽ không chốt ở M15. Nhưng mà cái điểm vào lệnh của nó ấy, và cái TB an toàn của nó ấy, là cái điểm mà nó đang vẽ này, là TB mà nó có thể đạt được gần nhất, là chắc chắn nhất là nó sẽ phải lên đấy. Còn nó cái TB kỳ vọng của nó là lên mãi khung wick cơ. Nên là video này là video khác của hôm trước, chứ không phải là video hôm trước. Video hôm trước là nó phá M15, nó lên H1, là nó phá lên đỉnh wick cơ. Ok, anh cho nó chạy em à? Types that you can use. Many of the community, including myself, use type 2 mapping. But with that said, now that we're looking at how price is breaking, if we are breaking with a wick, yes, that is not a break of structure, but it gives us a clue of where price is going to return to. And if we know we're looking for a long and we're factoring that in and we're having that break of structure, we can use that to our advantage to position ourselves, or at least understand where price is going to mitigate and then create another break of structure that will then allow us to look for an entry. We don't necessarily have to get in on the very first mitigation or the second one. We can get in on the third or further, depending on how price is going to respect these areas. Now, this isn't the perfect scenario. This isn't the best trade. This is just a trade that I
took this morning, I thought it had a lot of relevance and lessons that I could make a video for and just explain how I look at order flow, how I understand mitigations, how that represents to the trades that I am looking to take, and just showing that you don't need to worry about missing trades, because if we're patient and we understand order flow, liquidity, things like that, we can understand and see that price is going to return to these areas anyway. And in this case, patience did pay off. I was able to take some profit on here and ultimately got closed for break even at this point. I did consider re-entering here, but at that stage, it was more of a case of this be greed taking over, or I need to feel like I need to be right and then justify 15 or that has actually broken structure, anything like that. When you find yourself doing that, you're caught up on the lower time frame, you need to take a step back and look at the bigger picture and go, does this actually make sense? And look at this bit of price action. This was a great trade for about a candle and a half, and then we just traded sideways, which is to be expected. We're now at 2 o'clock in the afternoon, Eastern Standard Time, almost 3 o'clock. What ends up happening after about noon, the markets tend to slow down, and we can see that quite clearly about noon. We did get some sell-offs. We tapped into an order block here, and we haven't gone anywhere. We've just been consolidating, and we'll probably continue to consolidate until after the Asian session, once London markets are set to open again. But again, I hope this was insightful. If you have any questions, feel free to reach out. I'm going to continue to hết rồi anh ơi, speak more to this mitigation process. Ok, thì nó bảo là anh em đừng có cảm giác kiểu FOMO ấy, hoặc là cảm giác kiểu đói lạnh, cứ hiểu về dòng chảy thị trường này, kiểu cái order flow này và market structure này, rồi tạo ra một cái form vào lệnh của anh em. Sau đó là khi mà gặp những cái setup như này thì cứ vào lệnh. Thì nếu mà cái TP an toàn của nó ấy, thì cũng được vài giờ thì cũng ngon. Nhưng mà cái ý tưởng trade của nó lúc đầu ấy thì đã là swing rồi, và nó TP, nó muốn TP dài, nhưng mà cái trade này thì trong thị trường thì là cũng là xác suất thôi, đúng không? Thì nó bị break even. Cái này thì nó sideways ở trong cái range này cho đến hết phiên Á, đến phiên Á của hôm sau hay sao ấy. Nhưng mà nó sẽ không trade nữa, nó sẽ không khi mà sideways này thì nó sẽ không trade nữa, mà nó sẽ đợi những cái cặp khác có tín hiệu đẹp hơn và đúng setup của nó thì nó sẽ vào trade. Thế thôi. Còn lại thì vẫn là hiểu về phương pháp này, và anh em backtest nhiều, chỉ vài cặp thôi, chỉ backtest kiểu vài cặp thôi. Nếu đây là Albert, nếu mà thằng này không biết giọng thằng này thì không giống Albert lắm, nhưng mà như thằng Albert ấy là hôm trước nó bảo là nó chỉ trade có 4 đến 6 cặp thôi, và một tháng nó chỉ trade dưới 10 trade, thế thôi. Nhưng mà mỗi một trade của nó là nó toàn mấy trăm giờ thôi, nó toàn liếm mấy trăm giờ thôi, nên là cứ bình tĩnh. Thế đến đây là anh em có hiểu cái video này không? Còn chỗ nào chưa hiểu thì tua lại để nói luôn. Có anh em chưa hiểu thì nhắn tin nhá. Nhắn chat lên này. And the one thing that I just want to stress one last time is that I did not simply look at the 1-minute chart or the lower time frame charts to frame up this trade. My trade started on the weekly chart, understanding the order flow, the way the markets are moving. I moved down to the daily chart, looked at how we've been trending. That gave me a clue. I looked at the 4-hour chart, noticed that we were still in an uptrend. Nothing has changed. Obviously, from looking from the weekly to the daily, not much is going to change. You don't need to check it every 2 seconds, but it is a good reminder to be looking at where is price heading, because at the end of the day, price can't just turn on a dime when we're looking at a weekly or a daily chart. When we look at the 4-hour chart, we can start to see a series of mitigations. Although we're in a downtrend right now, we can see that this order block has been respected, and we have seen a push higher up, and on the 1-hour chart, we have broken structure. We've been able to break structure. We refine this order block on the 30-minute, but even if I were to use this candle right here,
what we can see is, yes, it did spike through the zone, but if I navigate down to the 1 minute chart, we're still well within the zone. It's a little bit messy, and I will agree 100% with anyone who is probably thinking about that to themselves as they watch this part, that we broke the zone, but then we've pushed back up very aggressively, and then that's when the structure broke. This zone becomes a little bit less important. It's still important because that's what we're framing our trade up on, but now we're in entry mode. We're trying to find a reason for entry, and that's when we start looking at market structure. We start looking at the order flow. Where's the money being moved? You know, it started here. We had this break of structure. The money moved here. We mitigated, broke structure. The money moved here. Price broke up, basically manufactured liquidity so it could come back down and push the market up even higher to tap into this order block, which is what we've seen structure play into. And what we can see is we've basically now mitigated into another order block here and pushed to the downside. So what we're seeing is, although we are creating bullish market structure here, we're also creating bearish mitigations as well. So it's kind of telling two different stories as we look at price action. And it shows that there are a few different things happening, and whether this is profit taking down here, we don't know. We'll never really know for certain until price actually does what it needs to do. But what we need to do is position ourselves in the best possible way we can. And how do we do that? The way we do that is we build a case for entry. We understand the narrative. We don't just take every trade because it's a trade setup. It ticks off some of the criteria of my trading plan. No, we need to really become analysts. We need to become professionals. We need to understand why the market's doing what it's doing, why it's likely to go where it's going to go, and build a case around that. When you're first starting out with this strategy, the biggest thing you can do is dig into the charts and ask yourself, why did price go here? Why did price go here? Why did price react here? Why did price do this? Why did price do that? And dig into the details. Initially, you probably won't be able to figure out everything, and in some cases, the market may not have a logical explanation because we have so many time frames at our disposal and every. Ok, thì cái nhìn về biểu đồ của nó, đúng không? Là lúc đầu là nó sẽ kiếm một lệnh buy, đúng không? Nó kiếm một lệnh buy thì giá đi không như kỳ vọng của nó, đúng không? Là nó muốn TP lên không đúng với kỳ vọng của nó. Nhưng mà khi mà ở trong thị trường thì tất cả mọi người đều biết là tất cả là xảy ra là xác suất, đúng không? Thì anh em cứ phải thứ nhất là học cái phương pháp này, tiếp theo là phải backtest này, và phải đặt ra những câu hỏi trong khi mà lúc backtest hoặc là những lúc mà nhìn vào biểu đồ. Thì tại sao phải đặt ra câu hỏi là tại sao giá lại phải đi đến đây, tại sao giá lại phải tại sao giá lại phải đi đến đây, tại sao giá lại phải phản ứng ở đây và đi lên trên kia, và tại sao giá ở trên kia lại phản ứng mà lại sập xuống. Thì những câu hỏi đấy thì anh em phải đặt ra, sau đó là kiểu nốt lại ấy. Sau đó thì cứ mình sẽ không thể nào trade hàng ngày, có nghĩa là ngày nào cũng phải trade vài lệnh, hoặc là lúc nào cũng phải có lệnh ở trong chạy trong tài khoản trade. Nhưng mà mình phải hiểu được là giá, tất cả mọi thứ ấy, mình trade là xung quanh biểu đồ của giá, và mình phải đặt ra được câu hỏi là tại sao mà giá lên trên này lại sập xuống, và tại sao giá nó phản ứng ở vùng này mà nó lại đi lên. Thì kiểu như tạo ra một cái thói quen, tạo ra như kiểu một cái thói quen của cho mọi người là luôn luôn đặt ra những câu hỏi để mà kiểu tốt hơn. Ví dụ ngày hôm nay anh em trade đi, ăn SL đi, thì ngày mai anh em sẽ hiểu được giá hơn và ăn ít SL đi, rồi là ăn nhiều TP hơn, rồi là mình sẽ kiểu càng ngày càng tốt hơn để trở thành một pro trader. Đó là anh em luôn đặt ra câu hỏi là tại sao phải giá nó lại chạy này, tại sao lại giá lại làm thế kia, rồi là tại sao lại phản ứng với vùng này, và tại sao lại đến cái điểm này mà nó lại sập. Còn không nhất thiết nhá, còn không nhất thiết là lúc nào anh em cũng phải trade nhá, nhưng mà anh em phải hiểu
phải đặt ra được câu hỏi và phải tìm được câu trả lời cho những cái lúc mà giá nó đã chạy rồi, đúng không? Vì giá nó đã chạy rồi thì anh em nhìn lại biểu đồ thì anh em sẽ hiểu rồi. Nhưng mà phải kiểu như là nhìn về cái quá khứ giá nó chạy ấy, thì để anh em mình cũng là dự đoán cho tương lai là kiểu như là lần sau gặp phải cái mô hình đấy thì rất có thể là mình dự đoán là cái TP an toàn đâu, rồi khi mà nó phá thì TP an toàn nữa của mình ở đâu, rồi khi nó phá tiếp thì TP của mình sẽ ở đâu. Đấy là cái video này nó giải thích về order flow, đúng không? Order flow rồi mitigation này, rồi lấy thanh khoản và cấu trúc của cái khung nhỏ thì anh em cứ backtest lại như thằng này vậy. Rồi là khi nào mà giỏi rồi thì là vào trade, khi nào mà đủ tự tin rồi thì cứ vào trade, mà khung nào cũng như thế. Tại vì lúc đầu tiên nó nói thì forex, đúng không? Trading, đúng không? Thì tất cả các khung nó đều thể hiện, ví dụ như là khung nhỏ thì nó cũng có sóng một khung nhỏ, nhưng mà khung lớn thì cũng có sóng một khung lớn. Nhưng mà cái biểu đồ ấy, nhưng mà cái biểu đồ ấy của khung lớn ấy hay như khung nhỏ ấy thì nó sẽ đều giống nhau. Đấy là cái khúc đầu nói ấy, cái khúc đầu ấy. Đấy thì trade khúc này hay là hôm qua nhỉ, hơi lú tí rồi, nhưng mà nói chung là khung nào cũng được, cứ đúng setup của anh em là anh em tự tin vào mà move thế thôi. Nhưng mà phải backtest nhiều để mà hiểu được cái bản chất của thị trường. Thì cái trade này thì nó bị break even, nhưng mà là có trade khác thì nó cũng TP được mấy trăm R thế thôi. Thì break even thì BE thì cũng ok, không mất tiền nữa. Ok, chắc hết rồi, như này là hết rồi anh ạ. Tại trade này của nó là hết rồi. Frame has their own Nghe nó relevance 5 and phút will à. take over when it needs to, but that is the most important thing, is asking the question why and continuously trace. That comes from the higher time frame, the bigger picture, and being able to idea of what price is doing. Because when it's caught in a range, there's not much happening. You're going to get caught in so many trades, you're going to get caught with your pants down. And you don't want that. You don't need to take our chart. Đấy, cái TP của nó ấy, ở trên mãi trên kia cơ. Cái TP kỳ vọng của nó ấy, là phải ở trên kia cơ, chứ không phải là TP này. Thì không đúng kỳ vọng của nó thì thôi, thì thà nó để BE hoặc là nó chốt lãi từ phần được, chứ nó sẽ không chốt non, nó sẽ không hút non. NU thì đúng hơn. NU. Đây là GU. Nhưng mà thôi, nói chung là có anh em nào chỗ nào không hiểu không? Có anh em chỗ nào không hiểu thì cứ chat đây, rồi là sếp cái gì 02CB ấy thì sếp sẽ trả lời cho các sếp. Em chỉ là thằng dịch viên thôi. Nó nói nhà thì